Bạn thân mến, trước khi cầu nguyện, hãy hít thở thật sâu và để tâm hồn bạn lắng nghe. Đây là khoảnh khắc dành riêng cho bạn, một cuộc gặp gỡ giữa nỗi đau của bạn và niềm hy vọng của Chúa. Trong cuộc sống, đôi khi chúng ta phải đối mặt với những quyết định khó khăn, khiến chúng ta cảm thấy không chắc chắn và thiếu thốn sự an tâm. Chúng ta cần sự khôn ngoan và discernimento, khả năng phân biệt điều gì đúng và điều gì sai trong bối cảnh đời sống hàng ngày. Chúng ta cầu nguyện cho sự xác nhận Divina, cho những dấu hiệu mà Chúa gửi đến, giúp dẫn đường trong cuộc sống của chúng ta. Đặc biệt, khi bạn cảm thấy bị choáng ngợp bởi các quyết định cần đưa ra, tôi muốn nhắc nhở bạn rằng bạn không đơn độc. Trong Giê-rê-mi 75, Chúa phán, ta biết các tư tưởng mà ta nghĩ về các ngươi là những tư tưởng về hòa bình, không phải về sự thiệt hại, để ban cho các ngươi một tương lai và hy vọng. Những lời này là nguồn động viên lớn lao rằng Chúa có một kế hoạch cho cuộc đời bạn, một kế hoạch đầy hy vọng, dẫn bạn đến sự bình an. Những cảm giác mơ hồ đang trải qua là hoàn toàn tự nhiên. Hãy yên tâm rằng những cảm xúc đó đã được chia sẻ bởi nhiều người, và đây là nơi bạn có thể tìm thấy sự ủng hộ và an ủi từ một cộng đồng lớn lao đang cầu nguyện cho bạn và cùng bạn tìm kiếm sự khôn ngoan từ Thiên Chúa. Khi chúng ta đối diện với những mùa lạnh lẽo trong cuộc sống, những khoảng thời gian mà tâm hồn có thể cảm thấy chới với và mất phương hướng, hầu như tất cả mọi người đều tự hỏi, tại sao lại như vậy? Tại sao lại phải đối mặt với những thách thức này? Đây là những lúc mà chúng ta thường cảm thấy nản lòng, nghi ngờ cả về bản thân cũng như về những gì mình đang trải qua. Tuy nhiên, giữa bao nhiêu khó khăn ấy, chúng ta cần nhớ rằng trong những lúc khốn khó và thử thách, Đức Chúa Trời không bao giờ rời bỏ chúng ta. Thay vào đó, Ngài càng đến gần và sánh bước cạnh bên chúng ta hơn bao giờ hết. Đức tin của bạn có thể bị thử thách qua những thử nghiệm này, nhưng điều đó không phải là điều mà chúng ta nên lo lắng. Những thử thách ấy chính là cách mà Chúa rèn luyện âm hồn bạn để bạn trở nên mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn trước những điều kiện khắc nghiệt mà cuộc sống đem lại. Để hiểu rõ hơn về điều này, hãy cùng nhìn vào câu chuyện của Giô-bê, một người mà đã trải qua rất nhiều biến cố đau thương, những thử thách khủng khiếp mà bất kỳ ai cũng sẽ cảm thấy choáng ngợp. Thế nhưng, qua tất cả những đau đớn, đức tin của Giô-bê không những không lung lay mà còn trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và cuối cùng, ông đã nhận được những phước hạnh lớn lao từ Chúa. Inatanggap namin ang mga mensahe ng pag-asa mula sa iyong salita at nagpapasalamat kami na sa kabila ng lahat, ikaw ay ang Diyos na nagbubukas ng pinto para sa mas maliwanag na kinabukasan. Ipinagpapasalamat namin ang mga pagkakataon na kami ay may isang Ama na handang makinig. Hayaan mong ang aming mga panalangin na umabot sa iyo, na lumagpas sa mga hadlang ng lungkot at pangamba, at kami ay magbigay diin sa aming mga pangarap at yanig na mga boses. Dalangin namin, O Diyos, na ang bawat pahayag na ito ay makaabot sa iyong puso na puno ng pag-unawa at pag-ibig. Ipinapahayag ko ang mga pangakong ito mula sa iyong puso na mahal na ako. Isang mahal na pag-asa ang bumabalot sa amin. Isang dalangin na sa likod ng ilalim ng mga duda, ang pagtitiwala sa iyo ang siyang nagdadala ng kalayaan. Salamat o Diyos sa lahat ng nagtatanong. Ang mga pagdududa ay kayang punan ng iyong pagmamahal. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Bago tayo matapos, nais kong anyayahan ka na manatiling konektado. Sa iyong puso, tiyak na may mga kwento at karanasan na nais mong ibahagi. Magsalita ka sa pamamagitan ng mga komento. Ipaalam sa amin ang iyong sariling paglalakbay. Ikaw ay mahalaga sa amin at kami ay sabik na matutunan ang iyong mga kwento. Huwag kalimutang, bago tayo tumigil, imbitahan kita na maging bahagi ng pamilyang ito na puno ng pananampalataya. I-click ang subscribe sa aming channel upang sama-sama kitang samahan sa pagsasalin ng pananampalataya, pag-asa at presensya ng Diyos sa mas maraming buhay. Bawat video na aming ginagawa ay may layuning tugunan ang mga pangangailangan mo sa mga sandaling ito. Nais naming makasama ka sa bawat hakbang at asahan mo na kami ay nandirito para sa iyo. Kaya't ngayong umalis ka na, ipagdarasal mo ang iyong sarili sa tamang landas. Naway pagpalain ka ng Diyos at bigyan ng kapayapaan at kaligayahan. Hanggang sa muli,
Naway magkita tayo muli sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat sa oras na ito na ibinigay mo. Ingat ka lagi, kaibigan. Kung nakaantig ito sa iyo ngayon, nais kong marinig ka. Pakishare ang iyong kwento sa mga komento. Ano ang pinagdadaanan mo sa mga sandaling ito? Paano kita mas maipagdarasal? Mahalaga ang iyong tinig dito. At kung naghahangad kang lalong mapalapit sa Diyos, nais kong ipaalam sa iyo na may inihanda akong bagay na makatutulong talaga sa iyong paglalakbay. Tinatawag ko itong paraan ng PILR, 5 haligi ng intimacy sa Diyos. Sa loob nito, ibinabahagi ko ang mga pundasyong biblikal at mga praktikal na hakbang na hindi lamang nagbago ng aking espiritual na buhay, kundi pati na rin ng marami pang iba. Kung ang uso mo ay bumubulong ng gusto ko pa ng Diyos, makikita mo ang lahat ng detalye sa unang nakapin na komento. Naway magsilbi ito bilang isang mahalagang kasangkapan upang patatagin ang iyong lakad kasama ang Panginoon. Cùng nhau, nếu có sự đồng hành và chia sẻ, chúng ta có thể tìm thấy sự an bình trong tâm hồn, nhờ vào Chúa, Đấng mang đến ánh sáng ngay cả trong những ngày tăm tối nhất của cuộc đời. Điều quan trọng là không chỉ để hướng về Chúa, mà còn để kết nối với cộng đồng, một cộng đồng tin tưởng, đồng hành trên con đường hướng tới sự chữa lành, mục đích và ân điển mà Chúa đã dành cho mỗi chúng ta. Cuối cùng, hãy luôn nhớ rằng, Chúa luôn hiện diện bên bạn, Ngài sẵn sàng hướng dẫn và thắp sáng mọi con đường bạn đang đi tới, trong khi bạn tìm kiếm sự khôn ngoan, sự discernimento, sự phân biệt và nhân nhận đúng đắn. Sự hiện diện của Ngài như một luồng ánh sáng chói chang giữa những khó khăn gian khổ mà bạn gặp phải. Trước khi chúng ta cùng nhau bắt đầu lời cầu nguyện này, hãy dành một chút thời gian để kết nối, không chỉ với Chúa, mà cũng với những người xung quanh, những người cũng đang trên hành trình tìm kiếm bình an và sự chữa lành. Hãy nhấn đăng ký và cùng chúng tôi bước qua hành trình này. Bây giờ, hãy cùng cầu nguyện để xin Chúa dẫn dắt chúng ta qua những thử thách, ban cho chúng ta lòng kiên nhẫn và niềm tin vào sự tốt đẹp hơn sẽ đến. Chính tình yêu thương của Ngài sẽ luôn là động lực cho chúng ta vươn lên và vượt qua mọi khó khăn. Giữa những thử thách ấy sẽ có ánh sáng, sẽ có hy vọng và sẽ luôn có một con đường dẫn chúng ta đến gần với Chúa hơn, đến gần với chính mình hơn và đến gần với những người xung quanh hơn. Thưa Chúa, con đến với Ngài với tất cả sự ngưỡng mộ và biết ơn dành riêng cho tình yêu bao la mà Ngài đã dành cho con, cùng với sự chăm sóc từng phút giây trong cuộc đời con. Trong những khoảnh khắc khó khăn này, khi trái tim con cảm thấy chới với và tâm trí con rối tung giữa ngàn lối đi, con muốn bày tỏ với Ngài rằng bên trong con là những nỗi lo âu, những nghi ngại dày vò tâm hồn con. Chúa ơi, khi căn phòng tối tăm và lạnh lẽo dường như nuốt chửng con, Ngài lại là ánh đèn dẫn lối cho con. Con biết rằng Ngài không bao giờ bỏ rơi con, và điều này như một chiếc áo ấm trong những ngày đông giá lạnh, khiến con cảm thấy bình yên hơn bao giờ hết. Ngài là Đấng luôn dẫn dắt con qua những chặng đường khúc khuỷu, và trong sâu thẳm tâm hồn, con cảm nhận được sự hiện diện yên lặng nhưng mạnh mẽ của Ngài bên cạnh con. Chúa ơi, khi con đứng giữa những lựa chọn lớn lao, những quyết định mang tầm quan trọng, có thể thay đổi cả cuộc đời, con cầu xin Ngài ban cho con sự khôn ngoan và discernimento, bởi vì con không muốn để cho những cảm xúc tiêu cực dẫn dắt con vào những con đường tối tăm. Lòng con tràn đầy mối bận tâm về một tương lai rộng mở, một tương lai mà Ngài đã hứa ban cho con như trong Jeremy 29 và 11, nơi Ngài đã phác thảo những điều kỳ diệu dành cho mỗi chúng con. Xin giúp con nhớ rằng Ngài đã nắm giữ một kế hoạch đầy hy vọng để dẫn dắt con đến những điều tốt đẹp hơn mà Ngài đã định sẵn. Nơi đó con có thể tìm thấy niềm vui và sự bình an vĩnh cửu. Đặc biệt là trong những thời điểm khó khăn này, Chúa ơi, con cầu nguyện không chỉ cho bản thân mình, mà còn cho từng khoảnh khắc thử thách mà con đang trải. Những lúc cảm thấy chênh vênh, xin chỉ cho con thấy cách nhận diện những dấu ấn của Ngài trong cuộc sống hàng ngày, và cho con sức mạnh để tiếp tục bước đi dũng cảm. Con cảm thấy mình như một chiếc lá lay động trong cơn bão, cần sự hỗ trợ từ Ngài lúc này hơn bao giờ hết. Xin Ngài hãy gần gũi hơn với con, để con có thể cảm nhận được ánh sáng và sự bình an mà chỉ Ngài mới ban cho.
Như dòng nước suối mát lành giữa sa mạc khô cằn, con biết rằng có những lúc mà con cảm thấy đơn độc và bối rối giữa dòng đời, khi ánh sáng dường như bị che khuất bởi những sự việc không ngừng xảy ra thực tại. Tuy nhiên, nào có biết rằng chính trong những lúc ấy, Ngài đang ôm ấp con trong vòng tay vô hạn của Ngài, dạy bảo con để vượt qua những thử thách này. Con cầu nguyện cho tất cả những ai đang lắng nghe những lời này, rằng họ cũng sẽ cảm nhận được sự hiện diện và tình yêu của Ngài, rằng họ sẽ tìm thấy sự thỏa lòng trong từng khoảnh khắc đời sống. Xin cho họ sự bình yên trong tâm hồn và cho họ sức mạnh, vì con biết rằng họ cũng đang tìm kiếm một con đường hướng tới sự an lạc vĩnh hằng. Giữa những cám dỗ và sao lạc của cuộc sống, khi những lo âu thường trực như những bóng ma lẩn khuất, xin giúp con luôn giữ vững đức tin nơi Ngài. Hãy cho con thấy rằng mọi thử thách có thể trở thành bệ phóng cho sự trưởng thành tâm linh của con, để rồi mỗi lần vấp ngã, con lại đứng dậy mạnh mẽ hơn trước. Con đứng trước Ngài như một chiếc bình sạch, sẵn sàng để Ngài đổ đầy ân sủng và tình yêu của Ngài vào trong con. Xin hãy chạm đến những nỗi đau, những nghi ngờ trong lòng con và biến chúng thành món quà của sự hiểu biết và niềm hy vọng mới. Chúa ơi, xin Ngài giúp con nhìn nhận rõ ràng hơn về những điều mà Ngài muốn chỉ dẫn cho con. Trong những lúc trao đảo, hãy giúp con cảm thấy Ngài đang ôm ấp và dẫn dắt từng bước đi nhỏ nhặt của con. Inatanggap namin ang mga mensahe ng pag-asa mula sa iyong salita at nagpapasalamat kami na sa kabila ng lahat, ikaw ay ang Diyos na nagbubukas ng pinto para sa mas maliwanag na kinabukasan. Ipinagpapasalamat namin ang mga pagkakataon na kami ay may isang Ama na handang makinig. Hayaan mong ang aming mga panalangin na umabot sa iyo, na lumagpas sa mga hadlang ng lungkot at pangamba, at kami ay magbigay diin sa aming mga pangarap at yanig na mga boses. Dalangin namin, O Diyos, na ang bawat pahayag na ito ay makaabot sa iyong puso na puno ng pag-unawa at pag-ibig. Ipinapahayag ko ang mga pangakong ito mula sa iyong puso na mahal na ako. Isang mahal na pag-asa ang bumabalot sa amin. Isang dalangin na sa likod ng ilalim ng mga duda, ang pagtitiwala sa iyo ang siyang nagdadala ng kalayaan. Salamat o Diyos sa lahat ng nagtatanong. Ang mga pagdududa ay kayang punan ng iyong pagmamahal. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Bago tayo matapos, nais kong anyayahan ka na manatiling konektado. Sa iyong puso, tiyak na may mga kwento at karanasan na nais mong ibahagi. Magsalita ka sa pamamagitan ng mga komento. Ipaalam sa amin ang iyong sariling paglalakbay. Ikaw ay mahalaga sa amin at kami ay sabik na matutunan ang iyong mga kwento. Huwag kalimutang, bago tayo tumigil, imbitahan kita na maging bahagi ng pamilyang ito na puno ng pananampalataya. I-click ang subscribe sa aming channel upang sama-sama kitang samahan sa pagsasalin ng pananampalataya, pag-asa at presensya ng Diyos sa mas maraming buhay. Bawat video na aming ginagawa ay may layuning tugunan ang mga pangangailangan mo sa mga sandaling ito. Nais naming makasama ka sa bawat hakbang at asahan mo na kami ay nandirito para sa iyo. Kaya't ngayong umalis ka na, ipagdarasal mo ang iyong sarili sa tamang landas. Naway pagpalain ka ng Diyos at bigyan ng kapayapaan at kaligayahan. Hanggang sa muli, naway magkita tayo muli sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat sa oras na ito na ibinigay mo. Ingat ka lagi, kaibigan. Kung nakaantig ito sa iyo ngayon, nais kong marinig ka. Pakishare ang iyong kwento sa mga komento. Ano ang pinagdadaanan mo sa mga sandaling ito? Paano kita mas maipagdarasal? Mahalaga ang iyong tinig dito. At kung naghahangad kang lalong mapalapit sa Diyos, nais kong ipaalam sa iyo na may inihanda akong bagay na makatutulong talaga sa iyong paglalakbay. Tinatawag ko itong paraan ng PILR, 5 haligi ng intimacy sa Diyos. Sa loob nito, ibinabahagi ko ang mga pundasyong biblikal at mga praktikal na hakbang na hindi lamang nagbago ng aking espiritual na buhay, kundi pati na rin ng marami pang iba. Kung ang uso mo ay bumubulong ng gusto ko pa ng Diyos, makikita mo ang lahat ng detalye sa unang nakapin na komento. Naway magsilbi ito bilang isang mahalagang kasangkapan
upang patatagin ang iyong lakad kasama ang Panginoon.